Một đêm nữa đã qua đi, trời đã dần chuyển sang trưa. Vẫn đang nằm dài trên chiếc giường mềm mại. Đêm qua không hiểu kiểu gì mà thanh niên kia lại rớt giường leo xuống nằm cạnh bên tôi. Thấy anh ta đứng dậy tôi cũng giật mình đứng dậy theo. Mở đồ lên thì thấy một quả trứng đầu tiên cũng như là cuối cùng mà Harry đã để lại. Đi ra cửa thì trời đang mưa, hắt nước xối xả vào trong. Thanh niên kia đứng trước mặt không hiểu cái gì lại nằm lăn ra ngủ cạnh đấy. Trời đang mưa lớn, tôi cũng ngại đội mưa ra ngoài, quay về leo lên giường để nằm thêm chút nữa. Nằm mãi thì trời cũng đã tạnh mưa lúc nào không hay. Nằm đến giữa trưa thì thức dậy. Thanh niên kia thì cũng đã thức dậy đi đâu mất. Đi ra ngoài thì có một con khủng long lạ với một quả bờm to trên lưng. Nhưng giờ cũng chưa muốn kiểm tra nó xem như thế nào. Không biết thanh niên kia lôi nó từ đâu về. Không thấy bóng dáng thanh niên kia đâu. Tôi leo lên con Giga trắng tinh của tôi, đi sang đứng trước mặt nhà bầu chúa. Cả nhà họ đứng yên không dám hó hé một câu, cũng lịch sự chào hỏi một câu và giới thiệu đôi chút. Đứng ngay ngắn để kiểm tra kỹ năng. Kỹ năng đầu tiên đơn giản là cạp đơn thuần, kỹ năng thứ hai là gầm to lên cho đã cuốn họng. Chỉ có thế. Tôi cưỡi vòng ra cho đi bước lên đồi. Gầm to phát nữa rồi nhảy xuống. Chạy quanh đây đó. Tự nhiên ánh mắt tôi khóa vào một con chim mắc nết đang bay ở đằng xa. Cầm ống nhòm soi thì là một con cấp độ 85. Chạy tới tí để soi thì thấy một con nữa cấp độ 95. Cũng không biết làm gì nên tôi hiếu kỳ để bắt chúng nó thử. Vừa chạy vừa lôi súng săn ra chạy đến hướng bọn chúng. Đến gần nhắm chính xác nó để bắn. Một mắt bắt đầu tôi lên đạn để bắn lại. Trúng đạn nó cũng bay chạy đi. Bay được một đoạn nhỏ cũng đã bị ngắm hút rơi xuống. Chạy đến kiểm tra thì bị con còn lại gần đó lao xuống tấn công, cũng cướp của tôi một ít trái cây dại. Đưa súng bắn một phát thì nó vẫn chưa chịu ngất xỉu. Tôi cũng bắn thêm một phát nữa nó mới gục và rơi xuống. Tôi thấy bọn này bắt cá dưới nước nên đoán là sẽ phải thu phục nó bằng thịt cá. Tôi cũng lội bộ về dọc theo bờ biển để chạy ra đến khu vực thuyền tìm con cá sấu của tôi. Thấy cái đuôi của nó lại bị trật khớp, tôi cũng phải cất công nắn xương lại cho nó. Đã xong, tôi leo lên lưng nó và lao thẳng vào lòng đại dương. Bơi dọc theo bờ để tìm con cá to để cắn. Cắn hạ con cá mập thì mới để ý là sắp hết oxy. Tôi ngoi lên mặt nước để hít một ngụm khí tươi rồi lại lặn xuống tiếp. Cảm thấy đã đi khá xa nên tôi vòng lại gần bờ. Không tìm được con sinh vật biển to lớn nào khác, tôi lại phải lấy tạm thịt cá hường đem cho hai con chim đấy ăn tạm vậy. Bỏ thịt cá vào cho con còn lại ăn, rồi leo tiếp lên cá sấu lội bộ về nhà. Leo vào trong đồi cỏ, đi xuyên qua bãi hú ở nhà tiến thẳng đến góc còn lại. Không hiểu tôi đã nghĩ gì mà đem cho nó đứng ngay ngắn trên mỏm đá nhô ra bên vách núi. Chắc là tại vì muốn chia sẻ cảnh đẹp với nó, để nó ở đó. Tôi quay về cưỡi con voi cổ đại đứng ở bên ngoài định thu thập một số đồ. Đang đi tới thì có một con ba sừng của bộ lạc đang đứng ở trước mắt. Chắc là do thanh niên kia thu phục rồi, tôi cũng gọi nó đi theo. Cũng đã đi đến bụi cây, tôi hút để lấy vài nguyên liệu cần thiết. Chế tạo một số nền bằng gỗ. Dù gì cũng không biết làm gì nên tôi quyết định xây một cơ ngơi cho bầy đô đô của tôi. Ở đây cũng có cái hồ nước, tôi cũng lượn xuống để nghịch. Trong cái hồ tuy nhỏ này nhưng có rất nhiều cá. Nhìn kỹ thì thấy một con như là gái cá, nhìn dễ thương phết. Hình như nó cần cá để dụ dỗ nó. Tôi cũng quay sang mượn tạm con cá bên cạnh để nhét cho nó ăn. Nhét phát nó tăng hơn 1/3 thanh trạng thái. Tôi mượn tiếp một con cá nữa, cầm đuổi heo đút cho nó ăn. Thanh phần trăm tiếp tục được tăng thêm một đoạn lớn nữa. Còn một lần ăn nữa chắc chắn sẽ dụ dỗ được nó. Tôi cứ cầm con cá đi rượt theo nó cũng quá chảnh đi, đút hoài mà không được.
cố kiên nhẫn đi theo đút nó một lần nữa, cũng dụ dỗ được nó. Nó đang bơi bơi, tôi lại gần nó và có thể nhặt nó lên. Nó quấn quanh cổ tôi cũng trông khá cute, mà cảm giác cơ thể ấm áp hơn hẳn. Tôi nghĩ là nếu đi vào vùng băng tuyết, nó có thể sưởi ấm cho tôi tốt hơn. Quăng nó xuống đất, nhìn sơ rồi lại nhặt lên lại. Cưỡi vô cổ đại về, tôi nhảy xuống và gọi nó đi theo tôi một đoạn. Tôi lại nhớ đến hai vợ chồng nhà chim đang nằm ngủ bên ngoài bờ biển, vội xách dép chạy nhanh ra để xem. Tốc độ thuần hóa nó khá chậm, mà đặc biệt chú ý là thuốc ngủ sắp hết tác dụng. Tôi phải nhanh chóng trở về đem thuốc ngủ ra, nếu không là sẽ bị công cốc. Mở bàn hóa học, cũng lấy sẵn được 200 bình thuốc gây mê, đem chạy nhanh ra ngoài bờ biển để nhồi thuốc gây mê. Định chạy bộ nhưng nghĩ lại cưỡi Weasel ra cho nhanh hơn. Bay đến nơi, lại gần con chim thì nó cũng đã gần hết thuốc mê. Nhanh bổ thuốc vào, nhồi cho nó vài bình rồi lấy ra đem cho con còn lại. Để đó chắc một thời gian nữa nó sẽ tỉnh. Tôi lên Weasel bay trở về. Lấy mớ nền đã chế trước đó, đi tìm một nơi để đặt xây ra một cái nhà riêng cho bầy Đô Đô. Đặt đại nền ra trước để làm móng. Chạy vô nhà để lấy đồ chế. Cái con Parasaur kia không biết thanh niên kia đã làm gì nó mà nó đã bị biến thành một bộ dạng lạ lùng rồi. Chạy ra cưỡi voi lại gần chỗ xây dựng, rồi lấy những cái vách rơm lắp đặt ra. Kế tiếp xây dựng mái nhà cho nó. Rồi lắp thêm một cái khung cửa ra chắn cái phần này lại. Cũng đặt tiếp dốc lên xuống cho dễ dàng di chuyển. Cơ bản cũng chỉ vậy thôi. Tôi cần thêm một cái hàng rào để che chắn lại không cho nó đi ra ngoài. Đặt móng cọc gỗ ra trước, rồi sau đó lắp lan can lên. Nhìn có vẻ là không đẹp lắm nhưng kệ đi. Con Đô Đô nào mà chê là cho nó ra ngoài đường mà ở. Phá bỏ cái vách chỗ này và thay thế bằng một cái cửa lên xuống. Trời cũng đã chiều tà rồi. Tôi chạy trở vô nhà quăng cái cá cho đứng xuống sàn. Đi đến gia đình Đô Đô gọi tất cả đi theo tôi. Chậm rãi dẫn bọn nó cho đi ra cửa. Cái bầy Đô Đô này lúc nào nó cũng ồn ào, vừa đi vừa la in nổi. Chúng nó cứ lẹt đẹt đi theo tôi. Thấy sắp tối, tôi cũng chế thêm cây đuốc để cắm ra đất. Bế một con mang vào trước rồi bỏ nguyên liệu vào bật đuốc lên cho sáng. Lần lượt bế từng con đem vào chuồng vứt nó xuống. Cầm súng ra để sử dụng đèn chiếu sáng. Bật cho phép chúng nó di chuyển tự do. Vậy là tụi bay cũng đã có nhà riêng rồi nhé. Trời thì cũng đã tối ôm rồi. Tôi đi kiểm tra một lần nữa rồi trở về nhà kho. Đem bỏ Nacoberry và thịt hỏng vào bàn hóa học để chế tạo lô thuốc gây mê mới. Cất hết thịt sống vào tủ lạnh. Rồi cầm đuốc chạy ra cửa Weasel để ra biển tìm hai con chim kia. Đến nơi thì thấy hai con đang đứng ở đấy chờ đợi tôi đến đón. Gọi một con theo tôi và cho con còn lại đậu lên vai, rồi lên Weasel bay đi. Tôi cũng bay tấp qua hồ nước, cầm đèn để tìm con rái cá còn lại. Cứ bơi quanh quẩn trong hồ nước nhưng vẫn không tìm được, đành cưỡi Weasel bay trở về nhà. Về đến cửa thấy thanh niên kia đã trần truồng ở trong nhà, nhìn có hơi một chút. Vào trong nhà đóng cửa lại, vứt con chim xuống đất. Cũng gọi con đang bay còn lại đứng yên. Thanh niên kia chạy quanh xem xét một hồi. Con chim này dáng đứng cũng oai phong lẫm liệt lắm chứ đùa. Lỡ tay quơ một phát, suýt chút nữa có chim nướng để ăn rồi. Cũng lại hâm cái con rái cá dễ thương một chút, rồi cũng lên giường để ngủ. Kết thúc một ngày dài nữa tại đây. Chúc ngủ ngon.